I thank you for visiting and sharing your thoughts. I believe that each individual has the capability of reaching his God here and now. But do you think that there is a change in our current time, specifically 1985 to the year 2010, that allows for a more global, larger change? Xin cảm ơn Ngài đến viếng thăm và chia sẻ những suy tư của Ngài. Tôi tin rằng mỗi cá nhân đều có khả năng nhận biết Thượng Đế ở đây và bây giờ. Ngài có nghĩ rằng đã có sự thay đổi trong thời đại chúng ta, và đặc biệt là từ năm 1985 đến năm 2010 hay không? Và như vậy sự thay đổi có tính cách rộng lớn trên toàn cầu hay không? That's a what? A change. Oh yes. It's kind of a pushing, because when a great quality of spiritual energy gathered together or condensed in one period of time, then there is more pushing than usual, especially when the planet may be in more turmoil, more troubles, more turbulence, or more war, more disasters. Then the grace of God is more urgent, because the more people pray to grace of God in this time of need. Cái gì rộng lớn hơn? Thay đổi, một sự thay đổi. Ồ, có chứ. Đó là một loại như sự thúc đẩy. Lý do là khi lực lượng tâm linh thánh thiện tự hợp lại, hay cô động trong một khoảng thời gian, thì sự thúc đẩy này sẽ nhiều hơn lúc bình thường. Đặc biệt là khi hành tinh có thể có nhiều rối loạn, nhiều vấn đề, nhiều biến động hay nhiều chiến tranh, nhiều thiên tai, thì sự gia trì của Thượng Đế lại càng khẩn thiết hơn, bởi vì có nhiều người thành tâm cầu khẩn trong thời gian cần thiết này. Vì thế, càng nhiều người thành tâm cầu nguyện, thì sự gia trì của Thượng Đế cho hành tinh này càng nhiều. Và vì vậy, chúng ta cảm nhận có một chút thúc đẩy vào cuối thế kỷ. Điều này đúng. Do đó, có nhiều dấu hiệu của giác ngộ về tâm linh trên toàn khắp hành tinh. Riêng tại Hoa Kỳ, thống kê ít nhất có hàng chục ngàn người trở thành trường chay và tu hành mỗi năm. Và đây là một điều thật khó khăn cho người Mỹ khi quý vị biết họ rất thích ăn thịt bò bít tết. Miếng bít tết của họ không nhỏ mà rất lớn. What are the three realms of illusion and how can these be overcome? Thế nào là ba thế giới của ảo tưởng, và bằng cách nào vượt qua ba cảnh giới ấy? The three realms of illusion? The three realms of illusion is a way of speaking of the three different plan or level of consciousness, three different mentions of God before we reach the highest realm of eternity. Before we reach the most high, there are several or five mentions we must go across, and three of them are the lowest one, including ours. That's the three of them. And these three of them are the realms of the most illusionary creativity. Ba cảnh giới của sự ảo tưởng. Ba cảnh giới của sự ảo tưởng này là một cách nói về ba tầng khác nhau, hay các cảnh giới của tâm thức. Ba cảnh giới khác nhau của Thượng Đế trước khi chúng ta đạt được cảnh giới bất diệt tối cao. Trước khi chúng ta đạt cảnh giới cao nhất, chúng ta phải đi qua 5 cảnh giới. Và 3 trong 5 cảnh giới này thì thấp bao gồm cảnh giới chúng ta đang sống. 3 cảnh giới này là thế giới nhiều ảo tưởng nhất. Vì thế, chúng sanh trong 3 cảnh giới vật chất này tin vào những điều mà thực ra tự nó không hiện hữu. Ngay sau khi được sanh ra, các chúng sanh bị che mờ chân lý. Không, đúng ra vài năm sau khi sinh ra, cái màn u minh này càng ngày càng dày hơn. Càng dấn thân vào những hoạt động thế tục, chúng ta càng quên đi ngôi nhà thật sự của chúng ta. Sau 3 cảnh giới này, còn có nhiều thế giới về tâm linh mà chúng ta phải vượt qua trước khi biết được chân ngã với tất cả những huy hoàng rực rỡ. Chúng ta đã đồng nhất thể với Thượng Đế. Chúng ta có thể tuyên bố, ta và Thượng Đế là một, ta và Cha ta là một. Đó là tại sao Chúa Giêsu đã phán như vậy khi Ngài đạt được đẳng cấp này. Điều này không có nghĩa trước kia Ngài không có. Mọi người, ngay cả minh sư cao đẳng nhất,
khi xuống thế giới này đều phải học lại tất cả tiến trình tìm chân ngã, chỉ khác là họ học nhanh hơn những người chưa học qua. Đúng vậy, Chúa Giêsu sau khi đã đạt lại được cảnh giới này đã phán, ta và Cha ta là một, ta là con của Thượng Đế. Nhưng những người ở thời đại bấy giờ không hiểu được Ngài. Nhiều người, nhưng không có nghĩa là tất cả. Có một số người tin và theo Ngài. Tương tự, chúng ta có thể đạt được cảnh giới cao của tâm linh, và chúng ta sẽ hiểu điều Chúa nói. This is a double question. If we are all God, who made the world we live in, and who should we worship? To reconnect us with God, should we not just seek Him in prayer directly? How is Kuan Yin different? God bless you. Đây lại là câu hỏi lặp lại. Nếu chúng ta đều là Thượng Đế, thì ai đã làm ra thế giới mà chúng ta đang sống, và ai là người chúng ta tôn thờ? Để câu thông với Thượng Đế, tại sao chúng ta không cầu nguyện trực tiếp với Ngài? Phương pháp Quán Âm có gì khác biệt? Xin Thượng Đế gia trì cho Ngài. Yes, you will pray directly to God after you know Him, after you see Him. And I'm going to help you to see Him, because you have forgotten how. That's all. He's always with you right now. The very essence of your being is God. He is you. Just now, we are too occupied with the mind, the habits collecting of the computer brain, and we identify ourselves with all these data, with all these informations. We will proclaim ourselves as first. Oh, I am this. I'm a smoker. I like smoke. I'm an angry person. I'm impatient. I don't like that. I don't like this. I am so and so. I'm such and such personality. These are just the habits, the traits that we have acquired while in this planet. This is not our true self. Our true self is the essence of God. I'm going to show you that. Then you can pray to Him directly. Đúng vậy. Quý vị sẽ phải cầu nguyện trực tiếp với Thượng Đế sau khi quý vị biết Ngài, diện kiến với Ngài. Tôi sẽ giúp quý vị thấy được Ngài vì quý vị đã quên đi cách thức mà thôi. Chỉ có vậy. Ngài luôn luôn ở với quý vị ngay cả bây giờ. Mỗi hành động của quý vị chính là hành động của Thượng Đế. Ngài chính là quý vị. Hiện thời đầu óc chúng ta đầy ắp những thói quen thu nhập của bộ máy điện não này. Và chúng ta nhận diện chúng ta với những dữ kiện này. Với tất cả những tài liệu chúng ta sẽ tuyên bố như sau. Ồ, tôi là thế. Tôi là người hút thuốc. Tôi thích hút. Tôi là người nóng giận. Tôi không kiên nhẫn. Tôi không thích cái này. Tôi không thích cái kia. Tôi là như vậy và như vậy. Tôi là người với cá tính như vậy đó. Đây là những thói quen hay những nét đặc thù mà chúng ta đã thu nhập trong khi ở trên hành tinh này. Đây không phải là chân ngã của chúng ta. Chân ngã thật sự của chúng ta là tinh hoa của Thượng Đế. Tôi sẽ chỉ cho quý vị, và quý vị có thể cầu nguyện trực tiếp với Ngài. Như tôi đã nói, nếu quý vị không muốn, tôi sẽ đứng sang một bên và chờ khi quý vị cần hỏi đến. Và khi quý vị đã vững thì tôi sẽ xin chào tạm biệt. Còn về ý nghĩa của Quán âm là tái câu thông với chấn động lực của Thượng Đế hay ngôi lời. Tại vì trong Thánh Kinh có nói, ngôi lời với Thượng Đế và ngôi lời là Thượng Đế. Vì thế, khi chúng ta câu thông với ngôi lời này, đó là Thượng Đế. Chúng ta trở thành đồng nhất thể với Thượng Đế. Nhưng vì đầu óc chúng ta thu nhập quá nhiều dữ kiện của thế giới này, đã làm cái nhìn và sự suy nghĩ của ta bị giới hạn và thiển cận. Vì thế, chúng ta cần một ít thời gian để nhắc nhở, gặp Thượng Đế mỗi ngày, thấy ánh sáng, nghe được âm thanh mỗi ngày, nghe được giáo lý của Chúa mỗi ngày trực tiếp từ bên trong, mà không cần phải qua Thánh Kinh, qua những sách của tôi hay bài thuyết giảng của tôi, mà là đối diện trực tiếp. Rồi từ đó, quý vị sẽ thấy sự cần thiết của sự cầu nguyện càng ngày càng nhiều. Và rồi từ đó, quý vị sẽ nhớ lại quý vị là Thượng Đế, và quý vị sẽ nói, tôi đồng nhất thể với Thượng Đế, tôi là Thượng Đế. Tuy nhiên, phải mất một thời gian. Quán âm là tiếng Trung Hoa. Quý vị hiểu điều này khi quý vị biết tiếng Trung Hoa. Tôi bắt đầu ở Đài Loan,
Ở đấy người ta nói tiếng Trung Hoa và tất cả sách báo được in bằng chữ Trung Hoa. Vì vậy họ dùng chữ Quán Âm giống như Chúa, Christ là tiếng cổ Do Thái dành cho những vị thánh nhân đã khai ngộ. Và Phật, Buddha là tiếng Phạn cũng có nghĩa là thánh nhân đã khai ngộ. Những tiếng ấy được giữ lại và mọi người cứ dùng thành thói quen. Thật ra, nghĩa giống nhau. Quý thính giả đang nghe phần trích đọc bài thuyết giảng với chủ đề Phương thức để chấm dứt chiến tranh của Thanh Hải Vô Thượng Sư tại quốc gia Tô Cách Lan trong chuyến Hoàng Pháp truyền bá pháp môn Quán Âm tại 18 quốc gia Âu Châu năm 1999. Quý vị đang theo dõi chương trình phát thanh do Hội Quốc tế Thanh Hải Vô Thượng Sư thực hiện, được phát thanh trên làn sóng 1500 AM bằng nhiều thứ tiếng khác nhau như tiếng Âu Lạc, tiếng Anh, tiếng Trung Hoa và tiếng Tây Ban Nha. Chương trình hàng tuần từ 8 giờ tối thứ Bảy đến 6 giờ sáng Chủ nhật và 0 giờ đến 5 giờ sáng thứ Hai. Mọi ý kiến đóng góp hay thắc mắc xin liên lạc qua số điện thoại 408 998 2342 hoặc 408 297 6953. Phương thức để chấm dứt chiến tranh là chủ đề bài thuyết giảng của Thanh Hải Vô Thượng Sư tại quốc gia Tô Cách Lan trong chuyến Hoàng Pháp qua 18 quốc gia tại Âu Châu năm 1999. Sau đây kính mời quý thính giả nghe phần tiếp theo của bài thuyết giảng. What do you think of Buddhism? Do you think there will always be war? Do you believe that there are any 5 differences between the varying religions? Câu hỏi này gồm 3 phần. Ngài nghĩ thế nào về Phật giáo? Ngài có nghĩ rằng chiến tranh sẽ tồn tại mãi không? Ngài có nghĩ là có sự khác biệt về tôn giáo không? The first one, what would I think about Buddhism? What do you think? Why don't you tell me what do you think? Is it good? Yes? Okay, good. Does Buddhism teach you anything bad? No, if you read it, nothing bad. Like, you be compassionate to all beings, you be truthful, you be faithful, you practice meditation so you know yourself. You don't steal, you don't kill, you don't lie, you don't do all these bad things, just similar to Christianity. And the God nature within us, in India they call it Buddha nature. Buddha means enlightenment. Yeah? Enlightenment nature means God nature. Only God can enlighten us. Enlighten means you see the light. Enlighten. So Buddha speaks the same like Christ. Buddhism is the same as Christianity if we have time to study all the contemporary. Phần đầu tiên là tôi nghĩ thế nào về Phật giáo. Thế quý vị nghĩ thế nào? Tại sao quý vị không cho tôi biết ý kiến quý vị? Tốt. Phật giáo có dạy chúng ta điều gì xấu không? Không. Nếu quý vị đọc, không có gì xấu phải không? Đại loại, chúng ta từ bi với các chúng sanh, thành thật, trung thành, thề để biết mình, không lấy của người khác, không giết, không nói dối, và không làm tất cả những gì xấu. Cũng giống như Thiên Chúa giáo phải không? Và Thánh Linh ở trong chúng ta phải không? Ở Ấn Độ, người ta gọi là Phật tính. Phật có nghĩa là khai ngộ. Thật vậy, bản chất khai ngộ là bản chất Thượng Đế. Chỉ có Thượng Đế mới làm chúng ta chứng ngộ. Khai ngộ có nghĩa quý vị thấy được ánh sáng. Enlighten. Vì thế, Phật nói những điều giống như Chúa nói. Phật giáo giống như Thiên Chúa giáo. Nếu chúng ta có thì giờ nghiên cứu tất cả những kinh điển của các giáo phái mới, tất cả mọi tôn giáo khác nhau và thấu hiểu thật sự những chữ của các minh sư, chúng ta sẽ thấy các minh sư đều chỉ nói cùng một thứ, đó là chân ngã của chúng ta.
Chân ngã của chúng ta là gì? Trời ơi, quý vị gọi là Phật tính, gọi là lực lượng Thượng Đế. Con người thật của chúng ta, bản lai diện mục, tất cả là một. Do you think there will always be war? Ngài có nghĩ rằng chiến tranh luôn tiếp diễn? Yes, I know. If our planet elevated itself into the higher level of spiritual understanding, there's no more war. War only exists in the atmosphere of hatred, of misunderstanding, of frustration because of the distance between humans and God within Himself. War is the cry out of anguish, of longing for home, the most desperate, the most violent cry of a kid who doesn't know where his father is. So, if we show him the father or the mother, he will stop crying and kicking his feet. The child doesn't know what's right from wrong. The child, hunger, thirsty, cold, frightened, lonely, want the bosom of his mother. That's all there was. And as soon as our planet is still far away from God's knowledge, we still will have war. And that's why I'm coming to different countries, sometimes even without invitation, if God have directed me there, so that the child can know the Father and stop all this desperate, lonely cry. In all the planet, in all the higher civilization, people there are more intelligent, more spiritually developed, so they don't ever have war with each other, because they know God is with them all the time, and God is the only thing they live for and live with. In this planet, not many of us can see God directly, or talk to God directly of all our anguish, of all our frustration, of all our fear and worries. Despite our tough appearance, we all have our problems, our weakness, our fear, our want, our desperation. And when we have nowhere to turn to, we tend to turn violent. And that's how war will happen. These are also victims of the war in a way. The victims of a true war and the one who caused the war, they are both victims of different kind, different degree. The ones who caused the war are worse victims of all, because they don't even know what's right from wrong. They couldn't even run away from themselves to take refuge in any other country, because they're deep in this terrible illusion of the negative power. They're struggling very, very hard. Đúng, tôi biết. Nếu hành tinh của chúng ta được đưa lên một đẳng cấp cao hơn về sự hiểu biết tâm linh, thì không còn có chiến tranh nữa. Chiến tranh chỉ tồn tại trong khí phận hận thù, không thông cảm và bất mãn vì cái khoảng cách giữa con người và Thượng Đế trong họ. Chiến tranh là tiếng kêu gào của sự giận dữ kỳ vọng được trở về nguồn cội, như thể tiếng khóc đầy thất vọng và giận dữ của một đứa bé mất cha hay mẹ. Nếu chúng ta chỉ cho nó tìm thấy cha hay mẹ của nó sẽ an tâm và không khóc và giãy giụa nữa. Đứa bé không biết nó khóc đúng hay sai. Nó chỉ biết tìm ngực mẹ khi nó đói, khát, lạnh, sợ và cô đơn. Và chỉ như vậy thôi. Cũng chừng ấy, khi hành tinh chúng ta vẫn còn không nhận biết Thượng Đế thì chiến tranh vẫn còn xảy ra. Đó là lý do tại sao tôi đã du hành qua nhiều quốc gia khác nhau. Đôi khi không có lời mời, nhưng nếu là do ý chí của Thượng Đế, muốn tôi đến đó để nhắc nhở con người biết về Thượng Đế, người cha của mình, chấm dứt những thất vọng, cô đơn kêu khóc. Ở những hành tinh khác, văn minh hơn và con người thông minh hơn và phát triển hơn, họ không bao giờ có chiến tranh bởi vì họ biết Thượng Đế luôn luôn hiện hữu
và chỉ có Thượng Đế là con đường duy nhất trong cuộc sống họ. Trên trái đất, không có nhiều người trong chúng ta nhận biết được Thượng Đế trực tiếp, hay nói chuyện trực tiếp với Thượng Đế về tất cả nỗi thống khổ, thất vọng, những lo âu, phiền muộn. Mặc dù bề ngoài chúng ta có vẻ vững chãi, bên trong chúng ta có nhiều vấn đề, những điểm yếu, những nỗi sợ hãi, tâm mong cầu, sự thất vọng. Khi chúng ta không biết cách giải quyết những nhu cầu này, chúng ta hay có khuynh hướng bạo lực. Chính vì vậy mà chiến tranh đã xảy ra, rồi lại có những nạn nhân của chiến tranh. Những nạn nhân của chiến tranh và người đã tạo ra chiến tranh, họ đều là nạn nhân của chiến tranh qua sự khác biệt về bản chất và trình độ. Người gây chiến tranh là người thiệt thòi nhất, vì họ không phân biệt được đúng hay sai. Họ không thể chạy trốn hay tìm ẩn náu ở một quốc gia khác, vì nội tâm họ bị bao vây bởi từ trường phủ định. Họ phải tranh đấu mãnh liệt. Vì vậy, cách chấm dứt chiến tranh duy nhất ở thế giới này, hay bất cứ ở đâu, là tự khai ngộ để biết Thượng Đế. Giống như đứa trẻ được ôm ấp bởi mẹ của nó sẽ không khóc nữa. So the only way to end the war in this planet or anywhere is to be enlightened, to know God, just like a child, be hugged by the mother and he will stop crying. Quý thính giả vừa nghe phần trích đọc bài thuyết giảng của Thanh Hải Vô Thượng Sư tại quốc gia Tô Cách Lam dưới chủ đề Phương thức để chấm dứt chiến tranh. Tiết mục trích đọc các bài thuyết giảng của Thanh Hải Vô Thượng Sư trong chuyến Hoàng Pháp truyền bá pháp môn Quán Âm qua 18 quốc gia tại Âu Châu năm 1999. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý thính giả trong kỳ phát thanh tới. Quý vị đang theo dõi chương trình phát thanh do Hội Quốc tế Thanh Hải Vô Thượng Sư thực hiện, được phát thanh trên làn sóng 1500 AM bằng nhiều thứ tiếng khác nhau như tiếng Âu Lạc, tiếng Anh, tiếng Trung Hoa và tiếng Tây Ban Nha. Chương trình hàng tuần từ 8 giờ tối thứ Bảy đến 6 giờ sáng Chủ nhật và 0 giờ đến 5 giờ sáng thứ Hai. Mọi ý kiến đóng góp hay thắc mắc xin liên lạc qua số điện thoại 408